Hôm nay là cuối tuần mình đi chơi thôi. Đi kiếm anh xe bồn bê tông chơi thôi. Ê, xe múc ơi, xe múc ơi. Xe múc, tao là bồn bê tông đây. Cứu ta với, tao bị mắc kẹt trong đám cỏ rồi. Ủa, anh bồn bê tông, sao anh vô được đám cỏ mà mắc kẹt hay vậy? Sáng ta đi vô chơi xong người ta lủi vô đây rồi không có về được. Xe ta hết xăng rồi. Bé có thể dùng cờ móc để cứu ta ra không? Dạ, anh đợi xíu, em sẽ cứu anh ra liền. Anh đợi xíu nha. Nè. Wow, cứu anh ra rồi, cảm ơn em. Hãy chúng ta cùng đi chơi thôi nào.